này. Qua đây nhé. Loa này cái gì đấy anh? Chả biết nó thấy cắm chả thấy lên. Chắc là hỏng trong đấy. Thế thì có gì chị sửa cho em ơi. Kiểu như vậy đó.
เ
không em được chưa nhỉ? Rồi em. Đây lên rồi nha, chị cắm xem nhá. Em bao tiền đấy? Em hết 1 triệu. Triệu. Rồi nhá.